cho con làm người, bàn tay cha nâng đỡ chở che, cho con vào đời mẹ thương yêu dạy con bước đi, cho con thắm nụ cười, cho con lớn thành người. Ôi tình mẹ cha quá bao la, ôi tình thương đó tựa biển xa. Nguyện Chúa xuống muôn ơn cho cha mẹ của con được mãi mãi an khang đi qua từng năm tháng. Dù đời bao sóng gió thì lòng con vẫn nhớ trọn niềm tin yêu Chúa đền đáp ân tình mẹ cha. Ngài trên quân thù gian ác, trái
bàn ly ban rót rượu ngon, luôn luôn chan tưới dầu thơm trên đầu. Chúa chiên lành người thương dân tôi đi, tôi không sợ chi, tôi không thiếu gì. Trên đồng cỏ xanh người cho tôi được nghỉ ngơi, bên dòng suối mát người tăng sức cho tâm hồn. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, chúng con phận khoản này xin Chúa rủ tình thương xót, ghé tai lại nghe lời chúng con nguyện cầu. Xin cho linh hồn tôi tới Chúa là an nà, mà Chúa đã truyền phải ra khỏi đời này, được đưa vào chốn bình an đầy ánh sáng, và được chung hưởng phần phúc với các thánh của Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Thank you.
thoáng như trầm hương. Bay lên tới thiên đường, bay lên tới thiên đường, cho lung linh ánh nhiệm màu. Lên tới thiên đường nhiệm màu, thiệt thà là như cánh gia tình kêu sương. Chúa ơi, lòng con chân thành dân, vinh quang Chúa muôn vàng, không gian mấy tơ vàng, đầy cao siêu lễ tôn thờ. Con khấn xin người thượng thần, khấn cầu là Chúa hãy dù thương, ban muôn hồng ơn, ban muôn hồng. Bên vực con luôn khỏi những cung gian thù, thằng mũ ác hai con, thằng mũ ác hai con, tài con này dưỡng cao như đất mong mưa rào, hồn con mong Chúa dường bao. Bay lên tới thiên đường, bay lên tới thiên đường, cho lung linh ánh nhiệm màu. Lên tới thiên đường nhiệm màu, thiệt thà là như cánh giáp kêu sương. Chúa ơi, lòng con chân thành dân, vinh quang Chúa muôn vàng, không gian mấy tơ vàng, đầy cao siêu lê tôn thờ. Con khấn xin người thượng thần. Maria, từng lời kính con dâng, dâng cả tâm hồn buồn vui dâng Chúa. Cuộc đời con hôm nay biết bao điều đau khổ trăm chiều, có mẹ đỡ nâng siêu sắt, con vững vàng tiến bước bình an. Xin cho con được mến yêu mẹ nhiều, mỗi ngày lần chuỗi dâng lên mẹ, dâng cuộc đời cho Chúa tình yêu, dâng hy sinh, dâng cho tâm tình, để kết thành khúc hát lời kinh. Xin cho con được mến yêu mẹ nhiều, mỗi ngày lần chuỗi dâng lên mẹ, dâng cuộc đời cho Chúa tình yêu, dâng cho tâm tình, để kết thành khúc hát lời kinh.
đưa linh cữu mẹ của chúng con về nơi yên nghỉ cuối cùng. Trong mấy ngày qua, gia đình chúng con cũng cảm ơn ông bà, cô bác đã đến đây đọc kinh cầu nguyện, chia buồn, an ủi gia đình chúng con trong lúc tan gia bối rối, không tránh khỏi phần thiếu sót. Xin ông bà, cô bác niệm tình làm sao tránh khỏi Phật lòng ông bà. Chúng con xin ông bà, cô chú bỏ qua cho mẹ con để cho linh hồn mẹ con thanh thản về với Chúa. Chúng con cũng không quên cảm ơn anh em Tăng Càng đã đến đây để hỏi những bài thánh ca có ý nghĩa để tưởng đưa linh cữu mẹ con về nơi chính xứ. Con cũng không quên cảm ơn anh em đội mai táng khi tưởng niệm cũng như động quan mẹ chúng con về nơi yên nghỉ thật là tốt đẹp. Một lần nữa, gia đình chúng con mời ông bà, cô bác, ban đội kèn, đạo tì, sau khi tiễn đưa linh cữu mẹ con về nơi lòng đất lạnh, mời ông bà, cô bác, anh chị em ở lại gia đình con dùng bữa cơm đạm bạc để gia đình chúng con tỏ lòng biết ơn. Sau cùng, con xin ông bà, cô bác tiếp tục cầu nguyện cho mẹ con vào chiều mai lúc 5:30. Cuối cùng, gia đình chúng con xin khẩn đầu cảm tạ. Cô bác, giờ đây chúng ta làm nghi thức trông cách thi hài người quá cố. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần, Amen. Chúng ta dâng lời cầu nguyện lạy Chúa Giêsu Kitô. Khi an nghỉ trong mồ 3 ngày, Chúa đã thanh qua ngôi mộ của mọi người tín hữu vào Chúa, để khi dùng trong các thân xác, các phần mộc là gia tăng niềm hy vọng sống lại. Xin Chúa thương ban cho tới tớ Chúa được yên nghỉ trong ngôi mộ này cho tới khi Chúa là sự sống lại và là sự sống chiếu sáng, làm tới tớ Chúa được phục sinh và trong anh quang chiêu tỏ từ tôn nhan Chúa. Tôi tớ Chúa được nhìn thấy ánh sáng vĩnh cửu trên trời, Chúa hằng sống và hiến tri muôn đời. Amen. Anh chị em thân mến, Thiên Chúa toàn năng đã muốn gọi người chị em chúng ta ra khỏi đời này về với Chúa. Vậy chúng ta xin gửi thân xác người chị em này cho lòng đất để thân xác ấy trở về nơi mình xuất phát ra. Chúa Kitô là đấng đầu tiên đã từ cõi chết sống lại. Người sẽ tái tạo thân xác yếu hèn của chúng ta nên giống thân xác sáng láng của Người. Vậy chúng ta xin phó dâng người chị em chúng ta cho Chúa, để Chúa đón nhận và đưa vào chốn bình an của Ngài, và cho thân xác người chị em này được sống lại trong ngày sau hết. Anh chị em thân mến, Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta đã phán: Ta là sự sống lại và là sự sống. Ai tin ta thì dù có chết cũng sẽ sống. Và bất cứ ai sống và tin ta thì sẽ không phải chết muôn đời. Chúng ta hãy cầu nguyện xin cho người chị em của chúng ta đây. Chúa đã khóc thương Lazaro sau khi lau sạch nước mắt chúng con. Chúng con cầu xin Chúa, xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa đã làm cho kẻ chết sống lại, xin cũng thương nhớ người chị em chúng con được sống đời đời. Chúng con cầu xin Chúa, xin Chúa nhầm lời chúng con. Chúa đã hứa thiên đàng cho người kẻ trộm biết thông hôi, xin thương đưa người chị em chúng con về trời. Chúng con cầu xin Chúa, xin Chúa nhầm lời chúng con. Chúa đã cho người chị em chúng con được thanh tẩy nhờ nước rửa tội và được in dấu nhờ viết sức dầu thanh, xin thương nhận người chị em chúng con vào số các thánh và những người Chúa chọn. Chúng con cầu xin Chúa, xin Chúa nhầm lời chúng con. Chúa đã nuôi dưỡng người chị em chúng con trong tiệc mình và mau Chúa,
xin thương nhận người chị em chúng con vào bàn tiệc nước Chúa. Chúng con cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúng con đang đau buồn thương nhớ người chị em chúng con. Xin Chúa thương nâng đỡ cho chúng con được an ủi trong đức tin và vững lòng trong cây được sống đời đời. Chúng con cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Giờ đây chúng ta hãy cầu xin Thiên Chúa như Chúa Giêsu Kitô đã dạy chúng ta. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sanh, nên Cha đi đến đi, Cha thể hiện như đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ nợ chúng con. Xin Cha để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Lạy Chúa, chúng con này xin Chúa thương xót tới Chúa đã qua đời, mà cho người đã có lòng ước nguyện làm theo ý Chúa không bị phạt vì những việc đã làm, để như ở dưới thế đức tin chân thật đã liên kết tới Chúa với cộng đoàn tín hữu, thì trên trời lòng thương xót của Chúa cũng làm cho tới Chúa được nhập đoàn với các thiên thần. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Lạy Chúa, xin cho linh hồn an na được nghỉ yên muôn đời, và cho ánh sáng hạnh thu chiếu soi trên linh hồn an na. Tôi tin kính Đức Chúa Trời là Cha, phép tác vô cùng dựng nên trời đất. Tôi tin kính Đức Chúa Giêsu Kitô là con một Đức Chúa Cha cùng là Chúa chúng tôi. Bởi phép Đức Chúa Thánh Thần mà người xuống tay, sinh bởi bà Maria đồng trinh, chiều nàng đời quan phong Siêu Phi La Tổ, chiều đóng đinh trên cây thánh giá chết là tan xác, xuống ngục tổ tông ngày thứ ba mới trong kẻ chết mà sống lại, lên trời ngự bên hữu Đức Chúa Cha, phép tắc vô cùng. Ngày sau mới trời lại xuống phán xét kẻ sống và kẻ chết. Tôi tin kinh Đức Chúa Thánh Thần. Tôi tin có hội thánh hằng có ở khắp thế này các thánh thông công. Tôi tin phép tha tội. Tôi tin xác lời người ngày sau sống lại. Tôi tin hằng sống vậy. Amen. Mẹ đã đi rồi, lòng con thương nhớ khôn nguôi. Mẹ đã đi rồi, con không còn gọi tiếng mẹ ơi. Từng bữa cơm ngon không còn có mẹ, rồi lúc đi xa quay về mái nhà, con chẳng còn thấy mẹ đợi con. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao vẫn nghẹn ngào. Mẹ đã đi rồi, buồn đau giây phút chia ly. Mẹ đã đi rồi, cho đôi dòng lệ đẫm bờ mi. Mẹ đã ra đi, đi về nước trời, là chính quê hương mẹ hằng trông đợi, suốt một đời vững dạ cây trông. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con vẫn
với mẹ rồi sẽ đón viên, mà lòng con sao vẫn nghẹn ngào. Lòng con thương nhớ mẹ khôn, mẹ ơi mẹ đã đi rồi, từ nay con không còn được gọi thay tiếng mẹ ơi, từng bữa cơm ngon không còn có mẹ, lúc đi xa con quay về mái nhà, con chẳng còn thấy mẹ đợi con. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao vẫn nghẹn ngào. Mẹ đã đi rồi, buồn đau giây phút chia ly, mẹ đã đi rồi, cho đôi dòng lệ đẫm bờ mi. Mẹ đã ra đi, đi về nước trời, là chính quê hương mẹ hằng trông đợi, suốt một đời vững dạ cây.